Có bao giờ bạn tự hỏi rằng, nếu một người sống cách đây 2.000 năm nhìn thấy chúng ta hôm nay bỏ cả nắm muối vào nồi canh rồi để mặc một nửa rơi xuống bồn rửa, họ sẽ nghĩ gì không? Có lẽ họ sẽ kinh hoàng. Trong mắt họ, hành động đó chẳng khác nào chúng ta đang vứt từng đồng tiền vàng xuống cống. Nghe có vẻ vô lý, bởi ngày nay muối là thứ rẻ đến mức nhiều người thậm chí còn không biết 1 kg muối có giá bao nhiêu. Bạn có thể mua nó ở bất kỳ cửa hàng tạp hóa nào, siêu thị nào, hay thậm chí là những quán ven đường với giá chỉ bằng một cốc trà đá. Nhưng hãy quay ngược bánh xe lịch sử hàng nghìn năm, khi ấy muối từng là một trong những tài nguyên quý giá nhất mà con người sở hữu. Có những nơi người ta dùng muối để trả lương, có những quốc gia đánh thuế muối nặng đến mức khiến cả dân tộc nổi dậy. Có những đoàn thương nhân chấp nhận băng qua sa mạc nóng hơn 50 độ chỉ để đổi lấy vài bao muối trắng. Và cũng có những cuộc chiến tranh đẫm máu chỉ vì ai đó muốn kiểm soát những mỏ muối. Điều kỳ lạ là muối không hề hiếm. Trái đất có hàng tỷ tấn muối nằm trong đại dương. Thậm chí cơ thể bạn lúc này cũng đang chứa muối. Vậy, tại sao một thứ tưởng chừng ở khắp mọi nơi lại từng quý hơn cả vàng? Để trả lời câu hỏi đó, chúng ta phải quay trở về một thời đại mà thế giới hoàn toàn khác. Không có tủ lạnh, không có điện, không có xe tải chở thực phẩm xuyên quốc gia, không có siêu thị mở cửa 24 giờ. Khi ấy, mỗi ngày sống sót đều là một cuộc chiến. Hãy tưởng tượng bạn là một người sống cách đây khoảng 5.000 năm. Sau nhiều ngày săn đuổi, cuối cùng bộ lạc của bạn cũng hạ được một con bò rừng khổng lồ. Cả bộ lạc reo hò. Đây là nguồn thức ăn đủ cho hàng chục người. Nhưng niềm vui ấy nhanh chóng biến thành nỗi lo. Thịt tươi chỉ để được 1 đến 2 ngày dưới thời tiết nóng. Sau đó, vi khuẩn sẽ xuất hiện, thịt bốc mùi, đổi màu và trở nên nguy hiểm. Nếu không ăn hết ngay lập tức, gần như toàn bộ số thịt sẽ phải bỏ đi. Đó là một thảm họa. Con người thời ấy không thiếu thức ăn vì săn không được. Họ thiếu thức ăn vì không thể giữ thức ăn đủ lâu. Đây chính là lúc muối bước lên sân khấu lịch sử. Ban đầu, mọi thứ hoàn toàn là sự tình cờ. Có lẽ một nhóm người cổ đại phát hiện rằng những miếng thịt rơi gần vùng nước biển mặn hoặc gần các mỏ muối tự nhiên lại hỏng chậm hơn bình thường. Họ chưa hiểu vi khuẩn là gì, họ chưa biết đến hóa học, nhưng họ biết quan sát. Họ nhận ra rằng khi phủ muối lên thịt, nó khô lại, ít bốc mùi hơn và có thể ăn được sau nhiều ngày, thậm chí nhiều tháng. Ngày nay, chúng ta biết lý do muối hút nước ra khỏi tế bào của vi khuẩn thông qua hiện tượng thẩm thấu. Không có nước, phần lớn vi khuẩn không thể sinh sôi, thịt được bảo quản lâu hơn rất nhiều. Nhưng với người cổ đại, điều đó chẳng khác gì một phép màu. Lần đầu tiên trong lịch sử, con người có thể dự trữ thực phẩm. Điều này nghe có vẻ nhỏ bé, nhưng thực ra nó đã thay đổi toàn bộ nền văn minh. Khi không còn phải lo hôm nay săn được gì thì hôm nay ăn đấy, con người bắt đầu nghĩ đến mùa đông, nghĩ đến những chuyến đi xa, nghĩ đến việc tích trữ lương thực cho cả bộ lạc. Muối không chỉ bảo quản thịt, nó còn bảo quản cá. Những cộng đồng sống ven biển bắt đầu đánh bắt nhiều hơn mức họ có thể ăn. Cá được mổ sạch, phủ kín bằng muối rồi xếp thành từng lớp trong các thùng gỗ. Sau vài tuần, chúng vẫn ăn được. Điều này mở ra một điều chưa từng có trước đó. Thực phẩm có thể di chuyển. Một làng chài ven biển giờ đây có thể mang cá đến bán cho những ngôi làng cách hàng trăm km trong đất liền. Đổi lại, họ nhận được lúa mì, công cụ gia thú hay kim loại. Thương mại bắt đầu phát triển. Nếu nhìn kỹ, bạn sẽ thấy muối không chỉ giúp giữ thức ăn, nó còn giúp kết nối thế giới. Nhưng vẫn còn một câu hỏi lớn. Nếu muối có trong nước biển, tại sao ai cũng không tự làm lấy? Nghe thì rất đơn giản. Bạn chỉ cần lấy nước biển rồi chờ nước bốc hơi. Đúng. Nhưng thử tưởng tượng bạn đang sống ở giữa sa mạc Sahara, hay sâu trong rừng châu Âu cổ đại, hoặc trên những vùng đồng bằng rộng lớn của Trung Quốc cách biển cả nghìn km. Làm sao bạn lấy được nước biển? Không có xe tải, không có tàu container, không có đường cao tốc, chỉ có lạc đà, chỉ có ngựa, hoặc đôi chân của chính bạn. Việc vận chuyển vài chục kg muối đi hàng nghìn km là một công việc vô cùng tốn kém. Thế là muối trở thành một loại hàng hóa chiến lược. Ở nhiều nơi trên thế giới, người ta không tìm thấy biển nhưng lại may mắn có những mỏ muối tự nhiên hình thành từ hàng triệu năm trước, khi biển cổ rút đi và để lại những lớp muối khổng lồ dưới lòng đất. Những nơi như vậy nhanh chóng trở thành kho báu.
Ai kiểm soát mỏ muối sẽ kiểm soát của cải. Những thành phố đầu tiên mọc lên quanh các mỏ muối. Những con đường đầu tiên cũng được hình thành chỉ để vận chuyển muối. Thậm chí có những tuyến đường thương mại tồn tại suốt hàng nghìn năm chỉ phục vụ một loại hàng hóa duy nhất, đó là muối. Một trong những ví dụ nổi tiếng nhất là những đoàn lạc đà băng qua sa mạc Sahara. Ban ngày, cát nóng đến mức có thể làm bỏng chân. Ban đêm nhiệt độ giảm xuống gần mức đóng băng. Mỗi đoàn gồm hàng trăm con lạc đà nối đuôi nhau thành một hàng dài như con rắn khổng lồ. Chúng chở những tảng muối lớn cắt từ các mỏ ở phía Bắc châu Phi, đi hàng nghìn km xuống các vương quốc phía Nam. Ở đó, muối quý đến mức đôi khi được đổi ngang trọng lượng với vàng. Đúng vậy, có thời điểm, một khối muối và một khối vàng cùng cân nặng có giá trị gần như tương đương. Nghe thật khó tin. Nhưng hãy nghĩ theo cách khác. Bạn không thể ăn vàng. Bạn cũng không thể dùng vàng để giữ thịt khỏi hỏng. Trong khi đó, nếu thiếu muối, cả cộng đồng có thể chết đói chỉ sau một mùa đông. Giá trị thực sự của một món đồ không nằm ở vẻ đẹp của nó nằm ở việc con người cần nó đến mức nào. Và vào thời ấy, muối chính là thứ không thể thiếu. Sự quý giá ấy còn khiến nhiều nhà vua nảy ra một ý tưởng. Nếu ai cũng cần muối, tại sao không đánh thuế nó? Đó là khởi đầu của một trong những loại thuế nổi tiếng và gây tranh cãi nhất trong lịch sử nhân loại.